Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Thang Thư Sinh Tử Tập 24. Sự yên lặng lắng nghe là bước đi đầu tiên. Nhưng sau khi người hấp hối đã bình tĩnh hơn, đã có cơ hội giải bày những điều chất chứa trong lòng, người họ niệm có thể tiến thêm một bước nữa. Đó là khơi dậy những chứng từ thiện lành trong tâm thức của họ. Theo những gì Ngài trình bày, trong tàng thức của mỗi con người luôn tồn tại vô số hạt giống được tích lũy từ rất lâu. Có hạt giống thiện, có hạt giống bất thiện, có những khuynh hướng tốt đẹp, cũng có những ký ức, cảm xúc và nghiệp lực nặng nề. Điều đáng chú ý là vào giờ phút cần tự, những hạt giống ấy đều có khả năng phát động. Và chính vì vậy, việc người hấp hối đang hướng tâm về điều gì trở nên vô cùng quan trọng. Nếu quan sát kỹ sẽ thấy, Ngài không khuyên người họ niệm đi phân tích đúng sai của cả một đời người. Ngài cũng không khuyên đào sâu vào những lỗi lầm trong quá khứ. Ngược lại, Ngài nhấn mạnh rằng hãy hướng người hấp hối nhớ lại những điều tốt đẹp mà họ đã từng làm. Những việc khiến họ cảm thấy thanh thản. Những việc khiến họ cảm thấy mãn nguyện. Những hành động nhân ái mà họ từng thực hiện trong đời. Đây mới là điều đáng suy ngẫm. Thông thường khi đứng trước cái chết, con người rất dễ nhớ đến những điều mình chưa làm được. Những sai lầm đã gây ra, những điều còn dang dở, những nuối tiếc không thể sửa chữa. Từ đó sinh ra mặc cảm, lo âu hoặc sợ hãi. Nhưng Ngài đang chỉ ra một hướng đi khác. Nếu người hấp hối vô tình nhắc đến một việc thiện mà họ từng làm, người họ niệm nên khuyến khích họ tiếp tục nhớ lại và nói về điều đó. Không phải để nuôi dưỡng sự tự mãn, mà để giúp tâm thức có một điểm tựa lành mạnh trong giờ phút bất ổn nhất. Khi nhớ về những điều tốt đẹp đã từng làm, cảm giác tội lỗi có thể lắng xuống. Sự sợ hãi có thể giảm bớt. Niềm tin nơi chính mình cũng có cơ hội được khơi dậy. Tâm thức trong giờ phút lâm chung không nên bị kéo hoàn toàn vào những vùng tối của ký ức, mà cần được nâng đỡ bởi những hạt giống thiện lành vốn đã có sẵn bên trong. Những hạt giống thiện và bất thiện đều tồn tại trong tâm thức. Khi đủ nhân duyên, chúng sẽ hiền hành. Vì thế, việc khơi dậy những ký ức thiện lành trong giờ phút cuối không đơn thuần là một sự an ủi tâm lý, mà còn là một cách giúp tâm thực hướng về những nhân duyên tốt đẹp hơn, có thể chuyển biến sinh về các cõi lành một cách bất ngờ. Và đó cũng chính là lý do Ngài đặc biệt nhấn mạnh đến vai trò của người hộ niệm trong việc nâng đỡ và chuyển hướng tâm thức của người sắp ra đi. Giải tỏa hoài nghi tâm linh bằng tình yêu thương. Không có điều gì tốt đẹp hơn việc giúp người sắp chết trút bỏ được nỗi lo sợ và đem lại cho họ một niềm hy vọng. Và sau khi nói rất nhiều về việc lắng nghe, về việc khơi dậy những chứng từ thiện lành trong tâm thức người hấp hối, các vị thầy Tây Tạng và cả bác sĩ Elizabeth đều gặp nhau ở một điểm chung. Đó là giúp người sắp chết thoát ra khỏi nỗi sợ. Bởi vì rất nhiều nỗi sợ lúc lâm chung không đến từ thân xác, mà đến từ tâm thức. Có những người không sợ đau, nhưng lại sợ bị trừng phạt. Có những người không sợ chết, nhưng lại sợ những gì đang chờ mình sau cái chết. Và từ đó, những câu hỏi sâu kín nhất bắt đầu xuất hiện. Tôi là kẻ tội lỗi, liệu Thượng Đế có tha thứ cho tôi hay không? Nếu quan sát kỹ sẽ thấy, điều người hấp hối tìm kiếm lúc này không phải là một cuộc tranh luận thần học. Họ cũng không cần một bài giảng đạo. Điều họ cần là một điểm tựa để tâm thức được lắng dịu. Vì thế, bác sĩ Elizabeth đề nghị một câu trả lời rất đơn giản cho nỗi băn khoăn của cậu bác sĩ trẻ. Thượng Đế chính là tình thương, và trong tình thương thì luôn luôn có sự tha thứ. Sức mạnh của câu nói này không nằm ở lý luận, mà nằm ở khả năng xoa dịu nỗi sợ hãi đang bùng lên trong tâm thức người hấp hối. Khi cảm giác bị kết án được thay thế bằng cảm giác được yêu thương, khi mặc cảm tội lỗi được thay thế bằng niềm hy vọng, tâm thức sẽ dần dần lắng xuống. Và đó chính là điều quan trọng nhất trong giờ phút cuối cùng. Dưới ánh sáng của Phật Pháp, điều này là tinh thần từ bi. Không phải phán xét, không phải kết tội, mà là giúp một con người đang đau khổ tìm lại được sự bình an trong tâm thức của mình.
Sự cẩn trọng đối với đức tin và tôn giáo, nhưng Ngài giảng dạy thêm rằng, nếu đức tin có thể giúp một người an ổn hơn trước cửa tự, thì liệu có nên mang tôn giáo đến với tất cả mọi người đang hấp hối hay không? Câu trả lời là không. Đây chính là điểm rất thận trọng trong lập luận của sách. Nếu người sắp chết yêu cầu được cầu nguyện theo tín ngưỡng của họ, hãy giúp họ. Đây là một lời cảnh báo hết sức thận trọng cho những người làm công tác hộ niệm. Chúng ta cần một nhận thức sâu hơn. Điều giúp một người bình an không phải là bản thân nghi thức tôn giáo, mà là sự tương hợp giữa nghi thức ấy với tâm thức của họ. Có người tìm thấy sự an ổn trong đức tin, nhưng cũng có người mang trong lòng những tổn thương, những định kiến hoặc những trải nghiệm không tốt liên quan đến tôn giáo. Nếu những ký ức ấy bị khơi dậy đúng vào lúc tâm thức đang mong manh nhất, kết quả có thể hoàn toàn ngược lại. Thay vì bình an, họ có thể trở nên chống đối, giận dữ hoặc bất an hơn. Vì thế, sách nhấn mạnh rằng người hộ niệm cần tôn trọng tuyệt đối tâm trạng và nguyện vọng của người sắp chết. Không áp đặt, không cưỡng ép, không cho rằng điều tốt với mình cũng sẽ tốt với người khác. Điều mà Ngài thực sự muốn nói có lẽ là, trong giờ phút cuối cùng của một đời người, tình thương quan trọng hơn giáo điều, sự cảm thông quan trọng hơn tranh luận, và sự hiện diện chân thành đôi khi có giá trị hơn bất kỳ nghi thức nào. Đây cũng là tinh thần của lòng từ bi, giúp đỡ người khác bằng sự thấu hiểu nhu cầu thật sự của họ, chứ không phải bằng những điều mà bản thân mình cho là đúng. Tình yêu thương thuần khiết, không màu sắc giáo điệu, mới chính là tôn giáo vĩ đại nhất để hộ tống một linh hồn về cõi sáng. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.